tất cả hãy đánh đưa. Đám cưới của Chiêu công tử và Hồ tiểu thơ sắp đi ngang đây, hãy dẹp đưa. Trời, hôm nay là ngày rước dâu, hôm nay Hồ Như Thùy sẽ cất bước theo chồng. Bên kia, hãy đánh đường cho công tử và tiểu thơ vào lễ phật. Dạ, xin các ông làm ơn cho tôi nhìn đám cưới rồi tôi sẽ đi ngay. Không được, đi ngay, đi chưa thằng mày, hay là đi đó. Trời ơi đau đớn cho ta, nàng đã xem ta như một kẻ ăn mày. Cầm nén bạc trong tay mà dòng lệ tuôn rơi. Còn buồn nào hơn thà đừng gặp gỡ mà chia lìa đôi ngả trong thương nhớ nghẹn ngào. Làm kẻ bàn quan tiện đưa cô dâu theo chồng về xứ lạ, suốt đời tôi chưa một lần hạnh phúc nên ao ước được nhìn xem một đám cưới hoang đường. Rồi kiều cưới đi qua, tôi cúi mặt ngẩn ngơ buồn. Tôi thầm trách cho đời mình sao khốn khổ cho đến giờ này mà vẫn mãi chịu cô đơn. Ngày lại ngày tôi sống mà kiếp lang thang, như chờ đợi ở tương lai một cái gì vô vọng. Chờ đợi xuân mà xuân không bao giờ đến, thế nên trời mãi rét đông cho sầu chết nắng sầu. Dạ thưa bà, tôi chỉ là kẻ ăn mày khốn khổ, đang cần bạc vàng cơm áo để đổ sống với người ta. Có một người yêu, nàng đẹp lắm và nàng yêu tôi nhiều, nhiều lắm.
nhưng định mệnh trái ngang trò đời dâu bề đã làm cho tôi và nàng mãi mãi xa nhau. Tiểu thơ ơi, tôi muốn nhờ tiểu thơ đóng vai trò một người yêu, nói lên những lời nói sao cùng để tống biệt người yêu. Tiểu thơ hãy nói đi, như lời nói của lòng mình đang nức nở ngậm ngùi. Dạ biệt cô nhân. Nhiêu đó cũng quá đủ cho một người bạc phước. Nếu mai đây xác tân tôi có vùi sâu dưới ba tấc đất, xin được mang theo lời nói yêu thương vào thế giới muôn đời. Ôi lời nói như ru như rót mật vào lòng, ôi lời nói ngọt ngào thân ai, mà suốt một đời tôi ao ước được nghe. Giọng nói êm đềm thân thiết biết bao nhiêu, trời đất còn xót thương người bác hành, nên giây phút này còn cho tương hồi cho tôi được nghe lời tống biệt sao cùng. Không, trong phút giây rạc rào xúc cảm, tôi cứ ngỡ tiểu thơ là người bạn tình thân ai ngày xưa. Tôi cảm thấy như chìm đắm giữa giấc mơ, giấc mơ đẹp nhất của một đời bạc phước. Nói mừng vui làm cho tôi rơi nước mắt, trong phút chốc chợt quên đi một thực tại đau buồn. Trong giây phút cảm thấy mình đầy diễm phúc, gặp lại người mình thương nhớ từ lâu. Niềm vui pha lẫn nỗi sầu, trời mưa hay giọt lệ nào vừa rơi. Xin tiểu thơ hãy gọi tên tôi lần cuối, rồi lên kiệu cưới ra đi. Tiểu thơ hãy gọi tên nào tiểu thơ yêu mến nhất, để cho tôi được nghe những âm thanh xuất phát từ đáy lòng. Âu Thiên Dụ.
Trong những ngày hành khất mỗi nơi, tôi có gặp gã ăn mày tên Âu Thiên Dụ. Hắn có dạy cho tôi bài ca tổng biệt để tiễn đưa một người yêu. Xin tiểu thơ hãy nán lại phút giây để đóng trọn vai trò, để nghe tôi hát trọn bài ca tổng biệt. Ta đưa tiếng ai bước lên xe hoa về đâu? Tình ta giờ đôi nơi, tiếng đưa người nghe sầu dần mi. Có còn sống sót sao những ngày dài đau khổ? Có được nghe những lời này chắc cũng ngắm cười nơi chính xuôi. Tiểu thơ đã giúp cho tôi tròn ước nguyện, giờ xin tiễn đưa nàng vui bước du quỳ.